heo là món thứ 7 dành cho Giáng sinh. 7. Bánh quy gừng, gingerbread cookie. Giới thiệu món ăn. Món bánh quy đặc trưng của lễ hội, có vị gừng và các loại gia vị nóng, thường được tạo hình người gừng hoặc các hình Giáng sinh khác. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: bột mì đa dụng 300g, bơ lạc 100g, đường nâu 100g, mật đường, mola hoặc mật ong 80g, trứng gà 1 quả. Gia vị: bột gừng, bột quế, bột đinh hương, bột nhục đậu khấu, bột nở, baking soda. Các bước thực hiện: đánh bơ mềm và đường nâu cho đến khi bông. Sốt: cho mật đường và trứng vào trộn đều, trộn riêng các nguyên liệu khô, bột mì, bột nở, gia vị, rồi rây từ từ vào hỗn hợp ướt, trộn thành khối bột đồng nhất, bọc kín bột và làm lạnh trong tủ lạnh ít nhất 1 giờ. Cán bột mỏng khoảng 5mm, dùng khuôn cắt hình người gừng hoặc cây thông, nướng ở nhiệt độ 175 độ C trong khoảng 8-10 phút, tùy độ dày. Trình bày và thưởng thức. Trang trí bằng icing, hỗn hợp lòng trắng trứng và đường bột, để vẽ mắt, miệng, nút áo hoặc các chi tiết trang trí khác. Những điều lưu ý: phải làm lạnh bột trước khi cán để bánh không bị biến dạng khi nướng. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ 8.